coi là loài cá đặc trưng của Nhật Bản. Chúng không chỉ nổi tiếng với vẻ ngoài mỹ miều, độc lạ, mà còn khiến những người nuôi phải say mê vì sự thông minh. Bên cạnh đó, đây còn là loài cá sống thọ vô cùng. Cụ cá coi cao tuổi nhất trên thế giới có thể sống tới 226 năm. Thông thường, tuổi thọ trung bình của một con cá chép coi đỏ là khoảng 40 năm, nhưng Hanako là một trường hợp đặc biệt. Được biết, con cá này nặng 7,5kg và dài khoảng 70cm. Nó và vị tiến sĩ này là những người bạn vô cùng thân thiết. Chỉ cần nghe thấy tiếng chủ nhân gọi, nó sẽ ngay lập tức bơi từ bờ suối đến phía họ. Khi được chủ vỗ nhẹ vào đầu, nó sẽ tỏ ra phấn khích. Mặc dù đã nói lời tạm biệt với thế giới ở tuổi 226, nhưng Hanako vẫn là chú cá coi thọ nhất trên thế giới và được nhớ đến bởi sự thông minh, đẹp đẽ của mình. Có lẽ sau Hanako, sẽ phải rất lâu nữa người ta mới thấy được một chú cá coi hoàn hảo đến như vậy.